Thế nó diễn cơ mà. Ghê không, ghê không? Nhìn xuất sắc chưa? Tạo dáng đã. Nhảy ơi, nhảy ơi. Em ơi đừng khóc. Rồi, let's go. Quay lại, quay mặt lại đây nè. Rồi chú mở, chú mở, chú mở. Đã bước qua. Đồ ghê ha. Dạ lên, dạ lên trầu tuột đi. À lát chơi trầu tuột nè, lên trầu tuột nè. Giờ để em đi trầu tuột. Mang giày luôn, mang giày lên luôn, mang giày luôn. Rồi tuột xuống, chờ chiếu. Rồi. Hai chị em xe xuống đâu. Qua ngồi với em nè. Tôn. Hello. Tự lên để em lại đây nè, lại đây nhúng nè. Được, em chèo luôn. Trinh đi lộn luôn anh ơi. Để nó tự lên, để tự lên. Lớn nấu. Trên đây, 5 kiểu. Đâu hả? Đâu hả? Hello. Đưa vô, nhảy nhảy nhảy. Em nó giành lái à, lái được đâu mà giành. Ngồi xuống. Hello. Chụp hình đi ơi, chụp hình đi ơi. Bánh chiến. Bánh chiến mà. Em mình nhẩm gì á mà không.
Lên đây hai đứa chụp hình nè. Chụp hình nè. Ăn được không? Này, xin đây. Mẹ ơi, dạ chú. À, bà cố. Xin, xin đây. Sao mặt? Dạ chú về, chị về. Bà cố đi đây, nè, mẹ hỏi nè. Dạ chị về. Xin đây. Dạ chị về. Bà cố, đây hỏi nè. Đó. Dạ chị. Ai, ai cào mặt con đây? Bạn nào? Bạn nào á? Bạn nào á? Hả? Có mét cô Trang không? Mét Trang. Trang nói sao? Để ai ghét vô chị được nữa. Chị để chơi. Trang đi. Nãy con quýnh em phải không? Hồi nãy con đâu quýnh em. Hồi nãy em cắn tóc con. Xin đi, nãy chị làm sao? Chị quýnh con sao? Không, hồi nãy em đâu có quýnh đâu. Con nắm tóc. Để nghe, để mày hỏi. Nãy chị nắm nắm. Để mày hỏi em xíu. Hồi nãy chị nắm tóc con sao? Tóc con nè. Em đó, em vậy cắn, hả? Em cắn tóc con mạnh hơn, con nắm tóc em nhẹ hơn. Chị nắm tóc con vậy hả? Con nắm mà con để y mẹ nó nối giật xuống. Thế sao nó diễn lại vậy ghê vậy? Mẹ đang quét nhà mà ra em nói là gì đây? Mẹ khóc kêu mẹ ơi chị quánh ngon, quánh sao con ơi? Chị quánh con sao? Nắm tóc sao? Ừ gì hả? Dạ vậy. Làm gì mà quýnh em? Ai nè? Hai chị em ra đây, đi ra đây. Đứa mỗi đứa một rồi. Ra đây, chè đây ra. Quánh lộn, nghe em ra. Đưa tay ra. Cũng dữ dằn lắm nè. Xin lỗi chị chưa? Chị xin lỗi em chưa? Em sao? Tóc em mẹ. Gì hả? Tội hả? Tội ra em mẹ. Tội ai? Tội em. Em tội chưa quýnh gì được á. Cũng bướng lắm á. Hey, không. No. Happy birthday to you. Happy birthday.